Kính thưa quý vị, trong cuộc đời mỗi con người, ai cũng từng băn khoăn, số phận có thật sự do trời định sẵn, hay ta có thể tự thay đổi nó? Trong những phút giây lắng lòng, ta tự hỏi, Phật nhìn vào đâu để thấu tỏ con người là ở vàng bạc lễ vật hay là ở tấm lòng? Rồi giữa những cám dỗ trần gian, đặc biệt là sắc đẹp, ta có đủ tỉnh thức để không biến nó thành lưỡi dao làm tổn thương chính mình và những người thân yêu? Và cuối cùng, phải chăng cuộc đời giống như dòng nước nhỏ, chảy mãi cũng làm mòn đá kiên trì, nhẫn nại, liệu có thể thay đổi được tất cả? Hôm nay, trong bài chia sẻ này, tôi xin được chia sẻ 4 câu chuyện, 4 bài học lớn mà nếu chúng ta chiêm nghiệm thật kỹ, có thể thay đổi cả một đời người. Phần 1. Mệnh do trời, vận do ta. Ta sẽ thấy rằng, tuy có những yếu tố định sẵn, nhưng vận mệnh vẫn nằm trong đôi tay mình, chỉ cần ta dám sống thiện lành, dám thay đổi. Phần 2. Phật nhìn tâm, không nhìn lễ vật. Một câu chuyện nhắc ta rằng, đạo Phật không đo lòng người bằng vàng bạc hay mâm cao cổ đầy, mà đo bằng sự chân thành và tâm hồn thanh tịnh. Phần 3. Đam mê nữ sắc. Sắc đẹp là con dao, một lời cảnh tỉnh, vì nếu mê mờ trước sắc đẹp mà quên mất đạo đức và bổn phận, thì hạnh phúc, sự nghiệp và cả đời ta có thể tan vỡ. Phần 4. Nước chảy đá mòn, một minh chứng cho sức mạnh của sự kiên trì, nhẫn nại. Từ tu dưỡng bản thân cho đến xây dựng sự nghiệp, mọi thành công đều bắt đầu từ những nỗ lực bền bỉ mỗi ngày. Mong rằng khi nghe trọn 4 phần này, quý vị sẽ không chỉ nghe bằng tai mà còn bằng trái tim. Bởi mỗi câu, mỗi chữ, mỗi hình ảnh đều chứa đựng những hạt giống tỉnh thức mà nếu ta gieo xuống hôm nay, mai sau sẽ nảy mầm thành hạnh phúc. Phần 1. Mệnh do trời, vận do ta. Người xưa thường nói, mệnh tại thiên, vận tại nhân. Câu này tưởng chừng chỉ là lời an ủi, nhưng nếu suy ngẫm kỹ, đó lại là một triết lý sâu xa về mối quan hệ giữa số phận và nỗ lực của con người. Mệnh là những gì chúng ta sinh ra đã có: cha mẹ, hình hài, thời điểm chào đời, môi trường ban đầu. Những điều ấy giống như hạt giống đã được gieo xuống đất. Vận là con đường ta đi, những ngã rẽ, những thành bại trong đời. Vận không cố định, vận biến đổi theo từng hành động, từng suy nghĩ, từng lựa chọn của ta mỗi ngày. Đức Phật dạy, nhân quả không hề thiên vị, gieo nhân gì, gặt quả nấy. Nếu mệnh là nhân đã gieo từ đời trước, thì vận chính là quả tạm thời ta đang gặt trong đời này, và cũng là nhân để tạo nên mệnh của đời sau. Cho nên, không ai có thể thay ta quyết định hết cuộc đời của mình. Trời có thể ban cho ta một xuất phát điểm, nhưng chính ta mới quyết định ta sẽ đi đến đâu. Hãy nhìn lại đời mình, có người sinh ra trong gia đình nghèo khó, nhưng nhờ học hành chăm chỉ, biết giữ đạo đức, biết cư xử tử tế, cuối cùng trở thành người thành đạt, được mọi người kính trọng. Cũng có người sinh ra giàu sang, nhưng phóng túng, kiêu ngạo, rượu chè cờ bạc, cuối cùng lâm vào cảnh trắng tay. Vậy mệnh ban đầu đâu quyết định tất cả? Chính vận, tức là hành vi và lựa chọn của ta, mới dẫn đến kết cục. Cổ nhân có câu tận nhân lực trì thiên mệnh, nghĩa là hãy làm hết sức mình rồi mới chấp nhận phần còn lại do trời định. Người hiểu câu này không ngồi chờ may mắn, cũng không oán trách bất công, mà coi mỗi khó khăn là thử thách để rèn tâm, rèn trí. Ngày xưa, có một chàng trai nghèo đến xin một vị thiền sư chỉ dạy. Thưa thầy, con khổ vì số mệnh, sinh ra đã thiếu thốn, làm gì cũng không thành, liệu có cách nào đổi số không? Thiền sư cười, bảo: nếu con ngồi chờ, con sẽ chết đói. Nhưng nếu con cầm quất,
cầm búa, con sẽ đổi số. Đổi số không phải là cầu xin thần thánh, mà là gieo những nhân mới, rồi nuôi dưỡng chúng bằng nỗ lực và thiện tâm. Chàng trai nghe vậy, quyết tâm học nghề, làm việc chăm chỉ, giúp đỡ mọi người. Vài năm sau, cuộc sống của anh đổi khác, được mọi người quý mến, kinh tế dần khá giả. Anh hiểu rằng đổi số không phải phép màu, mà là đổi chính tâm và hạnh của mình. Phật dạy, muốn biết quá khứ, hãy nhìn hiện tại. Muốn biết tương lai, hãy nhìn hành động hôm nay. Nếu hôm nay ta sống hiền lành, siêng năng, biết tu sửa tâm tánh, thì mai sau vận sẽ sáng. Nếu hôm nay ta lười biếng, ích kỷ, tạo ác nghiệp, thì mai sau vận sẽ tối. Vận may hay vận rủi không tự nhiên rơi xuống, mà từ nhân duyên mình tạo ra. Có người than, tôi bất hạnh vì mệnh tôi xấu. Nhưng thử hỏi, nếu mệnh xấu mà vận tốt, có phải vẫn đổi đời không? Giống như hạt giống không hoàn hảo, nhưng được gieo trên mảnh đất tốt, được chăm bón kỹ, vẫn có thể trổ hoa thơm trái ngọt. Ngược lại, hạt giống tốt mà bị bỏ mặc để cỏ dại phủ kín, thì chẳng thể lớn mạnh. Trong đời, đừng lấy mệnh ra để biện minh cho thất bại. Hãy nhớ, mệnh là trời cho, vận là tự mình quyết. Sống tử tế, làm việc thiện, kiên trì cố gắng, chính là đang viết lại vận mệnh của mình. Nhiều người khi gặp khó khăn thường thở dài, số tôi khổ thế rồi, biết làm sao. Nhưng thử nghĩ mà xem, nếu tất cả đã an bài tuyệt đối, thì nỗ lực để làm gì? Nếu trời đã định sẵn một người nghèo mãi mãi, thì tại sao vẫn có những người từ tay trắng mà dựng nên cơ nghiệp? Nếu trời đã định sẵn một người giàu sang, thì tại sao vẫn có những gia tộc lùn bại chỉ trong một thế hệ? Phật Pháp chỉ rõ, không có gì cố định, tất cả đều do nhân duyên hòa hợp. Mệnh giống như một bản nhạc được viết sơ bộ, nhưng vận là cách ta chơi bản nhạc ấy. Có người chọn đánh bằng cả trái tim, biến một khúc nhạc bình thường thành bản hòa âm tuyệt diệu. Có người lại đánh qua loa, lạc nhịp, khiến bản nhạc dở dang. Nhân quả là luật vận hành công bằng nhất trong vũ trụ. Bạn không thể chọn nơi mình sinh ra, nhưng bạn có thể chọn cách sống mỗi ngày. Bạn không thể thay quá khứ, nhưng bạn có thể gieo những nhân mới cho tương lai. Và khi nhân đã gieo, quả sẽ trổ sớm hay muộn mà thôi. Ngày xưa, Mạnh Tử từng nói, thiên thời không bằng địa lợi không bằng nhân hòa. Thiên thời tức là thuận mệnh, thuận thời điểm. Địa lợi là hoàn cảnh, vị trí thuận tiện. Nhưng nhân hòa tức là lòng người thuận theo nhau, biết yêu thương, biết giúp đỡ, lại còn quan trọng hơn cả. Mệnh tốt mà tâm xấu, thì sớm muộn cũng mất hết. Mệnh xấu nhưng tâm thiện, biết tích đức hành thiện, thì vận sẽ dần đổi thay. Hãy lấy ví dụ về một người tên Lưu ở vùng quê nghèo. Sinh ra trong túp lều tranh, cha mất sớm, mẹ làm thuê nuôi con. Nhiều người nhìn anh và nói, thằng này số khổ, chẳng có tương lai. Nhưng anh Lưu không oán trách số phận. Anh tin rằng nếu trời cho mình cái mệnh nghèo, thì mình sẽ dùng chính đôi tay để đổi lấy vận mới. Anh học nghề mộc, làm việc cần mẫn, không ngại khó. Anh giúp làng xóm sửa nhà miễn phí khi họ gặp nạn, cho dù bản thân vẫn còn thiếu thốn. Năm tháng qua đi, tay nghề của anh nổi tiếng khắp vùng, người ta tìm đến đặt hàng. Cuộc sống của anh dần khá giả, nhưng quan trọng hơn, anh được mọi người kính trọng vì tấm lòng nhân hậu. Người ta bảo mệnh của Lưu không giàu sang từ đầu, nhưng vận của Lưu đã tự viết nên. Đức Phật từng kể câu chuyện có một người đàn ông than rằng đời mình đầy bất công. Ngài hỏi, ông có từng gieo trồng gì chưa?
Người ấy đáp: có chứ, nhưng mảnh ruộng của tôi xấu, cỏ mọc đầy. Phật nói: mảnh ruộng làm mệnh, nhưng nhổ cỏ, bón phân, tưới nước là vận. Nếu ông để cỏ mọc thì ruộng nào chẳng xấu. Đây chính là điểm mấu chốt, mệnh cho ta hạt giống, nhưng vận quyết định hoa trái. Phần 2. Phật nhìn tâm, không nhìn lễ vật. Trong cuộc sống, chúng ta thường thấy nhiều người khi đi chùa mang theo mâm lễ lớn, hoa quả, hương đèn, vàng mã, thậm chí cả tiền bạc. Họ tin rằng càng cúng nhiều thì Phật càng chứng giám, càng ban phước. Nhưng sự thật là Phật không nhìn vào mâm lễ, Phật nhìn vào tấm lòng. Đức Phật từng dạy: nếu lấy vàng bạc mà cúng dường, công đức không bằng giữ tâm thanh tịnh và làm điều thiện lành. Điều này không có nghĩa là ta không nên dâng lễ, mà là lễ vật chỉ là phương tiện để biểu lộ lòng thành. Nếu hình thức có đủ mà tâm thiếu thiện, thiếu chân thành, thì cũng như bình hoa đẹp nhưng bên trong đã héo. Ngày xưa, có một người phụ nữ nghèo tên là Sujata. Khi Đức Phật còn tu khổ hạnh, bà chỉ có một bát cháo sữa duy nhất trong nhà. Thấy Ngài gầy yếu, bà mang bát cháo ấy dâng lên. Đó là tất cả những gì bà có, nhưng xuất phát từ lòng thương và tôn kính. Đức Phật nhận bát cháo với nụ cười hoan hỷ, bởi Ngài thấy tâm của bà sáng như ngọc. Công đức của bát cháo ấy vượt xa mọi mâm vàng bạc châu báu, không có lòng thành. Cổ nhân cũng nói: nhất tâm kính Phật, vô vật bất thành lễ. Một lòng hướng Phật, không vật gì không thể thành lễ. Nếu ta thật tâm sám hối, thật tâm nguyện sống thiện lành, thì chỉ một nén hương cũng là cúng dường quý giá. Ngược lại, có những người mang mâm cao cổ đầy, nhưng trong lòng vẫn ôm tham, sân, si, vẫn tính toán hại người. Họ tưởng rằng chỉ cần cúng lớn là Phật sẽ tha thứ mọi lỗi lầm. Nhưng nhân quả không thể mua chuộc. Phật nhìn xuyên qua mọi hình thức để thấy rõ tâm ta. Nếu tâm chưa sửa, hành chưa thiện, thì dù lễ vật chất đầy cũng chẳng đổi được nghiệp. Có câu chuyện kể rằng một phú ông giàu có thường đến chùa cúng vàng bạc, nhưng ngoài đời lại bóc lột dân làng, trục lợi trên mồ hôi nước mắt của người nghèo. Một hôm, ông đến cúng một số vàng lớn, nhưng vị trụ trì không nhận. Ông giận dữ hỏi: sao thầy từ chối của cúng của tôi? Vị trụ trì đáp: vàng này nặng mùi khổ đau của người khác, tôi nhận thì tội tôi sẽ nặng thêm. Nghe vậy, phú ông lặng người. Ông hiểu rằng lễ vật có quý đến đâu cũng vô nghĩa nếu nó được tạo ra từ khổ đau và bất công. Đức Phật dạy cúng dường lớn nhất là cúng dường Pháp, nghĩa là sống đúng chánh Pháp, giữ giới, làm việc thiện. Nói cách khác, lễ vật quý nhất dâng lên Phật chính là tấm lòng trong sáng và hành động thiện lành. Chúng ta đi chùa không phải để mua chuộc may mắn, mà để soi lại tâm mình, bỏ bớt tham lam, nuôi dưỡng từ bi. Khi tâm đã sáng, mọi hành động đều là cúng dường. Một nụ cười chia sẻ, một lời an ủi, một việc giúp đỡ người gặp khó, tất cả đều là lễ vật vô hình mà Phật hoan hỷ. Có một sự thật mà không phải ai cũng chịu nhìn nhận. Nhiều người đi chùa không phải vì muốn tu sửa tâm, mà là vì muốn cầu lợi, cầu tiền bạc, cầu danh vọng, cầu tình cảm, cầu cho con cái đỗ đạt. Họ nghĩ rằng chỉ cần cúng thật nhiều, lễ thật lớn thì Phật sẽ ban cho những điều ấy. Nhưng Phật không phải thần linh ban phát, càng không phải vị quan xét đơn và ban ơn. Phật là bậc giác ngộ. Ngài chỉ ra con đường để chúng sinh tự mình thoát khổ bằng cách gieo nhân lành. Một lần, có người hỏi Đức Phật: thưa Ngài, nếu con nghèo, con chỉ dâng một bông hoa, thì công đức có bằng người dâng cả giỏ vàng không?
Phật mỉm cười. Nếu bông hoa ấy là tất cả tấm lòng của con, thì công đức còn lớn hơn cả giỏ vàng không có tâm. Lời Phật thật giản dị nhưng sâu xa. Giá trị của lễ vật không nằm ở vật chất mà nằm ở tâm người dân. Câu chuyện thứ nhất, bát nước trong. Kinh sách kể rằng khi Đức Phật còn tại thế, có một cụ bà nghèo khổ, sống một mình bên bờ sông. Một hôm, bà nghe tin Đức Phật cùng chư tăng sẽ đi ngang qua. Bà muốn dâng lễ, nhưng trong nhà chẳng có gì ngoài một bát nước mưa trong veo. Bà bèn lấy chiếc bát duy nhất của mình, rửa sạch, múc nước và dâng lên Đức Phật. Ngài nhận lấy, uống một ngụm và mỉm cười hoan hỉ. Ngài bảo các đệ tử: nước này thanh khiết vì tâm của người dân thanh khiết. Công đức của bà không kém ai cả. Từ câu chuyện ấy, ta hiểu rằng Phật nhìn tâm trước khi nhìn lễ. Một tâm hồn chân thành, dù chỉ dâng một cành lá, cũng khiến chư Phật, chư Bồ Tát hoan hỷ. Câu chuyện thứ hai, lễ vật và nghiệp quả. Có một thương nhân giàu có, chuyên buôn vàng bạc. Ông thường xuyên đến chùa dâng tiền của, nhưng ngoài đời lại buôn gian bán lận, cho vay nặng lãi, khiến nhiều gia đình lâm cảnh khốn cùng. Ông nghĩ rằng cứ cúng nhiều thì sẽ bù lại tội lỗi. Một hôm, ông đến chùa dâng một rương vàng cho vị trụ trì, nhưng thầy từ chối và nói: vàng này có mùi máu và nước mắt của người nghèo, tôi nhận thì sẽ cùng ông mang nghiệp. Câu nói ấy khiến thương nhân bàng hoàng. Ông hiểu ra rằng không thể lấy lễ vật để mua công đức, mà phải đổi từ gốc sống thiện, làm ăn chân chính, giúp người thay vì hại người. Câu chuyện thứ ba, Phật ở trong tâm. Một học trò hỏi thầy: con muốn tìm Phật, con nên đi chùa nhiều, cúng thật nhiều phải không? Thầy đáp: nếu tâm con đầy tham, sân, si, thì dù con ở trong chùa ngàn ngày, Phật vẫn ở xa. Nếu tâm con đầy từ bi, hỷ xả, thì dù con ở chợ, Phật vẫn ở bên con. Câu trả lời ấy làm người học trò bừng tỉnh. Anh hiểu rằng lễ vật lớn nhất dâng lên Phật chính là tâm từ bi và trí tuệ. Bài học rút ra: cúng dường lớn nhất không phải là vàng bạc, mà là tu sửa chính mình. Phật không nhận vật chất như một món nợ để ban trả, mà nhận tâm ta để soi sáng, dẫn dắt. Lễ vật quý giá nhất chính là một tâm hồn thiện lành và hành động vì lợi ích của người khác. Khi ta hiểu điều này, việc đi chùa sẽ không còn là mua may bán rủi, mà là một hành trình chuyển hóa bản thân. Mỗi lần thắp hương là một lần nhắc mình bỏ bớt tham lam. Mỗi lần dâng hoa là một lần nhắc mình nuôi dưỡng tâm thiện. Mỗi lần lễ Phật là một lần cúi xuống trước trí tuệ để đứng lên với lòng khiêm nhường. Phần 3. Đam mê nữ sắc là con dao. Từ ngàn xưa, các bậc hiền triết và bậc giác ngộ đều cảnh báo rằng dục vọng, đặc biệt là đam mê nữ sắc, là một trong những nguyên nhân lớn dẫn đến khổ đau, đổ vỡ và suy vong. Đức Phật dạy, dục là ngọn lửa thiêu đốt tâm can, không biết đủ sẽ thiêu rụi cả phúc đức và trí tuệ. Ở đây, dao trong câu đam mê nữ sắc là con dao, chính là con dao vô hình, có thể chém đứt trí tuệ, cắt lìa danh dự và làm tan nát gia đình, sự nghiệp. Ngày xưa, trong sách sử Trung Hoa có ghi về một vị tướng tài oai phong lẫm liệt. Ông từng lập nhiều chiến công hiển hách, được vua tin dùng. Nhưng chỉ vì mê một nàng kỹ nữ, ông bỏ bê việc quân, làm việc theo ý tình nhân, đến nỗi bị kẻ địch lợi dụng, dẫn đến đại bại. Từ một anh hùng được muôn dân ca ngợi, ông trở thành tội nhân thiên cổ. Con dao nữ sắc đã cắt đứt cả thanh danh và cuộc đời ông. Cổ nhân có câu: anh hùng khó qua ải mỹ nhân,
Nhưng thực ra không phải mỹ nhân có lỗi, mà là tâm không biết giữ giới, không biết tự chủ của con người. Khi tâm chưa vững, dục vọng sẽ lấn át lý trí, khiến ta làm những việc trái đạo đức và mất tất cả. Phật Pháp coi dục là một trong 5 sợi dây trói buộc chúng sinh vào vòng luân hồi ngũ dục tài, sắc, danh, thực, thùy. Trong đó, sắc thường khiến con người mất tự chủ nhất vì nó gắn liền với bản năng và sự ham muốn. Một khi say mê quá độ, ta sẽ đánh mất sự sáng suốt, coi thường hậu quả và rơi vào vòng xoáy không lối thoát. Có câu chuyện kể rằng một người đàn ông đã có gia đình nhưng mê say một cô gái trẻ đẹp. Anh tìm mọi cách chiều chuộng cô, tiêu xài hoang phí, bỏ bê vợ con. Một ngày nọ, anh rơi vào cảnh nợ nần. Cô gái bỏ đi, bạn bè xa lánh, vợ con oán hận. Anh mới nhận ra mình đã tự đưa con dao vào tim mình, cắt đứt tất cả những gì đáng quý nhất. Bài học ở đây không phải là tránh xa phụ nữ hay tình yêu, mà là phải biết yêu trong sự tỉnh thức, biết giữ giới và giữ mình. Người có trí tuệ biết rằng sắc đẹp chỉ là tạm bợ, còn nhân cách và tình nghĩa mới là lâu bền. Người xưa nói, sắc bất khả tham, tham tất họa sinh. Sắc đẹp không nên tham, tham ắt sinh họa. Vậy, để không biến tình yêu thành con dao, hãy yêu bằng sự tôn trọng, giữ cho tâm thanh tịnh, biết điểm dừng. Chỉ khi ta làm chủ được dục vọng, con dao mới trở thành công cụ gọt giũa nhân cách, thay vì là lưỡi dao cắt đứt phúc đức. Phần 4. Giải nghĩa câu tục ngữ nước chảy đá mòn. Câu tục ngữ nước chảy đá mòn là một hình ảnh ẩn dụ đẹp và sâu sắc. Nước vốn mềm mại, đá vốn cứng rắn, nhưng qua thời gian, chính sự kiên trì của dòng nước lại làm mòn đi hòn đá tưởng chừng bất biến. Ý nghĩa đầu tiên của câu này là sức mạnh của sự bền bỉ. Trong đời sống, trí tuệ, đạo đức và cả thành công đều không đến trong một sớm một chiều. Chúng được tạo nên từ sự kiên trì, từng bước nhỏ, từng ngày một. Phật dạy, giọt nước tuy nhỏ nhưng rơi mãi sẽ làm đầy bình. Người tu hành cũng như vậy, không phải đọc một bài kinh, ngồi một thời thiền là giác ngộ ngay, mà là từng ngày một thanh lọc tâm, bỏ bớt tham, sân, si, nuôi dưỡng từ bi, trí tuệ. Trong lịch sử, có câu chuyện về một vị học giả thời xưa. Thuở nhỏ, ông ham chơi, lười học. Một hôm, thấy người hàng xóm đang khoét đá làm máng nước. Dòng nước nhỏ chảy liên tục qua khe đá, tạo thành rãnh sâu. Học giả bừng tỉnh, nước còn khoét được đá, huống chi ta là con người, sao lại bỏ cuộc giữa chừng. Từ đó, ông chăm học và sau này trở thành bậc đại trí. Cổ nhân còn dùng câu này để nhắc nhở về sức mạnh của lòng kiên định và sự nhẫn nại. Trong tu tập cũng như trong công việc, nếu gặp chút khó đả nạn thì chẳng bao giờ tới đích. Nhưng nếu từng ngày kiên trì, cho dù khởi điểm yếu kém, ta cũng có thể làm nên điều lớn. Mặt khác, nước chảy đá mòn cũng mang nghĩa cảnh báo, nếu những thói xấu, những lời độc hại cứ nhỏ giọt vào tâm trí, thì lâu ngày cũng có thể bào mòn đạo đức của con người. Vì vậy, kiên trì làm điều thiện thì phúc tăng, còn kiên trì trong cái ác thì nghiệp chướng cũng tăng. Bài học rút ra: dù mục tiêu lớn đến đâu, chỉ cần kiên trì từng bước chắc chắn sẽ thành. Phải cảnh giác với những ảnh hưởng tiêu cực nhỏ nhưng lặp lại nhiều lần. Trong tu tập, kiên nhẫn là chìa khóa đưa đến giải thoát. Người đời thường ví đam mê nữ sắc như một thanh kiếm hai lưỡi. Nếu biết giữ chừng mực, nó mang lại hạnh phúc và động lực. Nhưng nếu buông thả, nó sẽ chém đứt tất cả những gì ta có. Phật dạy,
Người chìm trong dục lạc, tâm như kẻ khát uống nước mặn, càng uống càng khát. Câu nói này nhắc chúng ta rằng dục vọng không bao giờ biết đủ. Một khi đã lao vào vòng xoáy, ta sẽ mất dần sự tỉnh táo, sẵn sàng đánh đổi đạo đức, sự nghiệp, thậm chí cả mạng sống. Câu chuyện thứ nhất, nỗi tiếc nuối của một vị vua. Ngày xưa, có một vị vua trẻ, thông minh và tài năng. Chỉ vài năm trị vì, ông đưa đất nước thịnh vượng, lòng dân yên ổn. Nhưng rồi ông say mê một cung nữ tuyệt sắc, bỏ bê triều chính, chỉ lo hưởng lạc trong cung. Các đại thần can ngăn, nhưng ông bỏ ngoài tai. Kẻ thù nhân cơ hội xâm lấn, dân đói khổ, đất nước lụn bại. Trước khi mất, nhà vua thở dài. Trẫm bại không vì chiến trận, mà vì không thắng nổi lòng mình. Bài học này rõ ràng, kẻ mạnh nhất không phải là kẻ thắng trăm trận, mà là kẻ thắng chính mình. Câu chuyện thứ hai, người thợ trẻ và cái giá của sự say mê. Ở một làng nghề, có anh thợ mộc nổi tiếng khéo tay. Anh có gia đình hạnh phúc, con ngoan, vợ hiền. Nhưng rồi anh gặp một cô gái trẻ đẹp từ thành phố. Bị sắc đẹp mê hoặc, anh dốc hết tiền bạc, thời gian để chiều chuộng cô. Xưởng mộc bỏ bê, khách hàng mất dần. Khi hết tiền, cô gái bỏ đi. Anh quay về, gia đình tan nát, nghề nghiệp tiêu tan. Người làng thương anh, nhưng cũng thở dài. Anh tự đưa dao vào tay mình, rồi tự cắt phúc đức. Câu chuyện thứ ba, bậc hiền nhân và lời nhắc nhở. Có người hỏi Khổng Tử: thưa thầy, vì sao sắc đẹp thường khiến người tài sa ngã? Khổng Tử đáp: vì họ dùng mắt để nhìn, chứ không dùng trí để xét. Sắc đẹp là hoa, trí tuệ là gốc. Người chỉ chăm hoa mà bỏ gốc, sớm muộn hoa cũng tàn. Bài học: tình yêu không xấu, nhưng đam mê sắc đẹp mà quên trách nhiệm sẽ là con dao sắc bén. Biết điểm dừng, giữ lòng chung thủy và tôn trọng, thì sắc đẹp mới trở thành động lực lành mạnh. Người tu tập phải rèn tâm vững, không để dục vọng làm mờ trí. Nước chảy đá mòn là minh chứng rõ nhất cho sức mạnh của thời gian và sự kiên trì. Trong tự nhiên, đá tượng trưng cho cái cứng rắn, khó thay đổi. Nước tượng trưng cho sự mềm mại, kiên nhẫn. Sự bền bỉ của nước đã làm mòn cả hòn đá cứng nhất. Phật dạy, người kiên trì tu tập dù chậm rãi nhưng không ngừng sẽ đạt được giải thoát. Câu chuyện thứ nhất, viên ngọc và dòng suối. Một chàng trai nghèo lên núi tìm ngọc. Anh nghe nói trên đỉnh núi có viên ngọc quý bị đá bao phủ. Thay vì cố sức đập đá một lần, anh mỗi ngày chỉ đổ một gáo nước vào khe đá. Nhiều năm sau, đá mòn, viên ngọc lộ ra. Người ta hỏi sao anh kiên nhẫn như vậy. Anh đáp: nếu hôm nay tôi bỏ cuộc, ngày mai sẽ chẳng bao giờ đến. Câu chuyện thứ hai, người học trò lười. Có một cậu bé học dở, thường bị bạn chê cười. Một hôm, cậu thấy thầy giáo cầm thanh sắt mài trên tảng đá. Cậu hỏi: thầy mài làm gì? Thầy cười: mài kim. Thanh sắt to mấy cũng thành kim nếu kiên trì. Từ đó, cậu chăm học kiên nhẫn từng ngày và sau này trở thành học giả nổi tiếng. Câu chuyện thứ ba, ý nghĩa ngược lại. Nước chảy đá mòn còn là lời cảnh báo những thói quen xấu nếu để lặp lại mỗi ngày sẽ âm thầm bào mòn nhân cách. Một lời nói dối nhỏ nếu không sửa sẽ dẫn đến thói quen gian dối. Một cơn nóng giận nhỏ nếu nuôi dưỡng sẽ thành tâm sân hận lớn. Bài học: làm việc thiện, hãy kiên trì từng ngày. Tránh xa thói xấu, đừng để nó nhỏ giọt vào cuộc đời mình. Kiên nhẫn và bền bỉ là chìa khóa mở ra mọi cánh cửa thành công
và giác ngộ. Nếu quý vị thấy đây là những điều đáng suy ngẫm, xin hãy nhấn đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều người hơn nữa, để ánh sáng của chánh pháp và những bài học nhân sinh có thể lan tỏa khắp muôn nơi. Quý vị thân mến, 4 phần vừa qua chỉ là những hạt ngọc nhỏ trong kho tàng trí tuệ của tiền nhân, của lời Phật dạy và những trải nghiệm đời thường. Cuộc sống vốn như dòng sông dài, hôm nay ta uống một ngụm nước trong, nhưng ngày mai vẫn còn bao dòng nước khác đang chờ ta khám phá. Hãy nhớ rằng vận mệnh là do ta nắm giữ, tâm là gốc của mọi phước báu, tỉnh thức là con đường tránh khỏi khổ đau, và kiên trì là chìa khóa để mở mọi cánh cửa thành công. Nếu những lời chia sẻ hôm nay chạm đến trái tim quý vị, xin hãy cùng chúng tôi tiếp tục hành trình này. Hãy đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo, nơi mà mỗi câu, mỗi chữ, mỗi hơi thở sẽ giúp ta sống chậm lại, nhìn sâu hơn và yêu thương nhiều hơn. Hẹn gặp lại quý vị trong những bài chia sẻ kế tiếp, nơi chúng ta sẽ tiếp tục đồng hành trên con đường tìm về sự bình an, trí tuệ và hạnh phúc đích thực.